Xin chào tất cả các bạn. Để giúp các bạn giao tiếp tiếng Anh ngày càng thêm hoàn hảo, tôi xin chia sẻ thêm với các bạn một bí quyết nữa trong phát âm tiếng Anh, đó là sentence stress, trọng âm câu. Xin mời các bạn hãy tìm hiểu bài học hôm nay, bài học số 25 của chương trình Luyện phát âm tiếng Anh chuẩn. Tương tự như trọng âm của từ word stress thì trọng âm câu sentence stress là lực nhấn nhất định vào một từ trong câu. Và trọng âm câu ấy cũng rất là quan trọng, bởi vì là trong khi nói tiếng Anh thì trọng âm câu tạo nên nhịp điệu cho câu nói. Ví dụ các bạn sẽ nghe thấy người bản xứ nói là nice to meet you, chứ không phải là nice to meet you. Ngoài ra, từ mà các bạn nhấn trong một câu ấy thì có thể làm thay đổi hoàn toàn nghĩa hàm chứa trong câu nói. Các bạn còn nhớ đến cái ví dụ mà tôi đã đưa ra trước kia với câu nói này không ạ? Dạ vâng. Nếu mà với cái quy tắc chung ấy, thì trong cái câu nói này thì chúng ta phải nhấn vào động từ love. Có nghĩa là chúng ta sẽ nói là I love you. Có nghĩa là tôi yêu em, chứ không phải là thích, đúng không ạ? Còn tùy vào hàm ý của người nói thì từ được nhấn sẽ làm thay đổi nghĩa của câu. Ví dụ như nếu mà anh ta muốn nói là tôi chứ không phải là người khác yêu em, thì anh ta sẽ nhấn vào cái từ I, và các bạn sẽ nghe thấy là I love you. Còn nếu như mà anh ta muốn nói là người tôi yêu không phải là người tôi yêu là em chứ không phải là một cô gái nào khác, thì anh ta sẽ nhấn vào cái chữ you và các bạn sẽ nghe là I love you. Vậy trong một câu thì chỗ nào sẽ được đánh trọng âm? Trước tiên các bạn cần biết, xét về mặt nội dung thì từ trong câu được chia làm hai loại. Thứ nhất, đấy là những từ thuộc về nội dung, chúng ta gọi là content words, là những từ khóa của một câu. Và chúng là những cái từ quan trọng mà chứa đựng nghĩa của câu, bao gồm các từ. Thứ nhất, đấy là động từ verbs, bao gồm một số những cái ví dụ như là go, talk hay là write. Danh thứ hai, đấy là danh từ, chúng ta gọi là nouns, bao gồm các từ ví dụ như là students hay là desk. Tiếp theo đấy là tính từ adjective, một số ví dụ như là big, clever. Tiếp theo là trạng từ adverbs, bao gồm các ví dụ như là quickly, loudly. Tiếp theo nữa, đấy là trợ động từ auxiliary verbs. Nhưng mà các bạn lưu ý là chỉ những cái trợ động từ mà mang tính chất phủ định thôi. Ví dụ như là các từ can't, don't hay là aren't. Tiếp theo nữa, đấy là gồm các cái đại từ chỉ định, đó là pronouns. Ví dụ như các từ this, that, those. Và cuối cùng đấy là từ để hỏi, evaluate words. Ví dụ như các từ là who, which và where. Loại thứ hai đấy là những từ thuộc về mặt cấu trúc, chúng ta gọi là structure words. Đấy là những cái từ mà ít quan trọng hơn. Đấy là những cái từ mà chỉ là phụ trợ để mà cấu tạo nên ngữ pháp cho một câu, làm cho nó đúng về mặt cấu trúc ngữ pháp thôi. Ví dụ bao gồm là đại từ như là I, you, he, they, hoặc là bao gồm các cái giới từ như là on, at, in, gồm có các mạo từ như an, the, gồm có các liên từ như and, but, because, gồm có các trợ động từ nhưng ở dạng khẳng định như là can, should, must, và gồm có động từ to be như là is, was và am. Chính vì vậy mà chúng ta vẫn hiểu nghĩa của một câu khi bỏ đi phần structure words. Nhưng mà nếu mà các bạn bỏ đi phần content words thì các bạn sẽ không hiểu được ý nghĩa của câu đó. Để hiểu hơn về vấn đề này, bây giờ các bạn hãy tưởng tượng là các bạn nhận được một cái thông điệp như sau, chỉ với các từ đó là sell house gone France. Đây là một cái câu mà chưa hoàn chỉnh, nó không đúng về mặt ngữ pháp, nhưng mà các bạn hoàn toàn có thể hiểu nghĩa của câu này trong một cái tình huống cụ thể khi mà nói chuyện với cái người đó. Chỉ cần 4 từ trên nhưng các bạn có thể hiểu được thông điệp của câu nói, đó là sell my house because I gone to France. Cái câu đấy có nghĩa là gì ạ? Có nghĩa là hãy bán cái nhà của tôi đi, bởi vì tôi đã đi Pháp rồi. Nếu các bạn để ý thì sẽ thấy là có 4 keywords, tức là 4 cái từ khóa trong câu này. Đó là sell, house, gone và France được đánh trọng âm. Có nghĩa là khi nói thì chúng ta phải nhấn mạnh vào những cái từ này. Còn một điều nữa, đấy là trong câu này có một âm tiết my ở giữa từ sell và từ house. 3 âm tiết là because I've
giữa house và gone. Nhưng mà cách nhịp giữa sell và house, giữa house và gone, giữa gone và France thì phải bằng nhau trong phát âm tiếng Anh. Vậy cho nên là để mà đảm bảo được là đúng nhịp điệu giống như người bản xứ thì chúng ta phải nói liền giữa những từ được nhấn trọng âm bằng cách là nói my và to chậm hơn, còn nói because, I nhanh hơn. Và khi nói như vậy ấy, thì sẽ tạo ra được giai điệu tiếng nhạc cho câu nói. Đó cũng chính là âm điệu của tiếng Anh, và điều này sẽ tạo nên sự thay đổi trong tốc độ nói tiếng Anh. Chúng ta hãy xét đến một cái ví dụ khác. Ví dụ như những cái câu như thế này thì các bạn sẽ không nói bằng một cái giọng đều đều như là I was walking down the street one day in the merry merry month of May. Thì chúng ta sẽ phải nhấn vào các cái từ keywords. Đấy là gì? Walking, streets, day. Và ở cái câu dưới thì chúng ta phải nhấn vào cái tính từ merry, từ month và từ May. Như vậy câu này chúng ta sẽ nói là I was walking down the streets one day in a merry merry month of May. Các bạn có cảm thấy như là có nhạc không ạ? Như vậy với các cái tình huống trên thì chúng ta có thể tổng kết lại quy tắc nhấn trọng âm trong một câu. Đấy là thứ nhất là từ thuộc về mặt nội dung thì chúng ta sẽ đánh trọng âm. Thứ hai đó là từ thuộc về mặt cấu trúc thì chúng ta không đánh trọng âm. Trong các ví dụ sau các bạn hãy xem là trọng âm câu được nhấn vào những từ nào nhé. Nào, xin mời các bạn hãy quan sát. Tôi tin là các bạn sẽ có đáp án chính xác không ạ? Chúng ta sẽ phải nhấn vào các từ đó là talk, clever và students. Hoặc là câu tiếp theo thì chúng ta phải nhấn vào đâu? Chúng ta sẽ phải nhấn vào sit, desk, listening. Và câu thứ ba nữa. Câu thứ ba thì chúng ta sẽ phải nhấn vào writing, quickly, difficult và here. Một điều các bạn cần chú ý ở đây đó là khi mà động từ to be là cái động từ chính thì nó không được đánh trọng âm, cho dù là trong cái tình huống này là nó mang cái nghĩa là content word, tức là từ nội dung. Ví dụ như là he's a teacher thì các bạn sẽ không nhấn vào cái từ is. Một cái điều nữa đấy là các cái trợ động từ có đuôi int thì luôn được nhấn trong câu để mà phân biệt với cái dạng khẳng định của nó, để các bạn có thể nghe thấy được sự khác nhau giữa các từ, ví dụ như là can hay là can't. Tôi lấy ví dụ như trong cái câu là he can talk thì các bạn sẽ nghe thấy người ta không nhấn vào cái từ can và chỉ nghe thấy cái từ talk rất là rõ, tức là he can talk. Còn cái câu thứ hai ấy thì có chứa cái từ can't ở dạng phủ định, các bạn sẽ nghe thấy can't talk rất là rõ, tức là họ sẽ nói là he can't talk. Trên đây là các cái quy tắc chung cho những cái câu nói thông thường. Nhưng mà đôi khi thì chúng ta có thể nhấn trọng âm vào structure words để mà sửa hoặc là nhấn mạnh một cái thông tin nào đó quan trọng. Chúng ta hãy tìm hiểu cái câu hội thoại sau. Ví dụ các bạn sẽ trong cái câu này thì các bạn sẽ phải nhấn vào những cái từ như là gì? Mongolia là cái từ mà được nhấn rõ nhất, đúng không ạ? They've been to Mongolia, haven't they? Đúng không? Nhưng mà các bạn thấy người ta trả lời thì người ta lại nhấn vào cái từ they và từ we. Người ta sẽ nói là gì? No, they haven't, but we have. Điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là họ muốn sửa cái thông tin là họ đã đến Mongolia chứ không phải là chúng ta. Quy tắc tốt nhất để mà các bạn nhấn được trọng âm câu chính xác đấy là phải practice và practice. Hãy nghe nhiều đến mức có thể và luyện tập theo các cái hình thức dưới đây. Khi luyện tập các cái bài tập sau đây thì các bạn hãy chú ý đến những cái từ được bôi đậm đỏ. Đấy là những cái từ mà chúng ta được nhấn trọng âm trong câu. Bài tập thứ nhất là chúng ta sẽ luyện tập một số câu theo chuyên gia. Các bạn hãy nghe và nhắc theo. B29. 1. I saw the bird fly away. 2. What time did the guests leave? 3. He broke his arms in the accident. 4. She sang the song her father wrote. 5. Where does she park her car at night? 6. I read the books very quickly. 7. The bag fell on the floor. 8. The shop will be closed. 9. When will the class begin? 10. The boxes won't be big enough.
Bài tập số 2, chúng ta sẽ luyện qua một cái đoạn phát biểu. Good evening. Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda, and a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children. It was nearly 10 years ago that a bright September day was darkened by the worst attack on the American people in our history. The images of 9/11 are seared into our national memory. Hijacked planes cutting through a cloudless September sky, the Twin Towers collapsing to the ground, black smoke billowing up from the Pentagon, the wreckage of Flight 93 in Shanksville, Pennsylvania, where the actions of heroic citizens saved even more heartbreak and destruction. And yet we know that the worst images are those that were unseen to the world. The empty seat at the dinner table, children who were forced to grow up without their mother or their father, parents who would never know the feeling of their child's embrace, nearly 3,000 citizens taken from us, leaving a gaping hole in our hearts. On September 11th, 2001, in our time of grief, the American people came together. We offered our neighbors a hand, and we offered the wounded our blood. We reaffirmed our ties to each other and our love of community and country. On that day, no matter where we came from, what God we prayed to, or what race or ethnicity we were united as one American family. We were also united in our resolve to protect our nation and to bring those who committed this vicious attack to justice. We quickly learned that the 9/11 attacks were carried out by Al-Qaeda, an organization headed by Osama bin Laden, which had openly declared war on the United States and was committed to killing innocents in our country and around the globe. And so we went to war against Al-Qaeda to protect our citizens, our friends, and our allies. Over the last 10 years, thanks to the tireless and heroic work of our military and our counterterrorism professionals, we've made great strides in that effort. We've disrupted terrorist attacks and strengthened our homeland defense. In Afghanistan, we removed the Taliban government, which had given bin Laden and Al-Qaeda safe haven and support. And around the globe, we worked with our friends and allies to capture or kill scores of Al-Qaeda terrorists, including several who were a part of the 9/11 plot. Yet Osama bin Laden avoided capture and escaped across the Afghan border into Pakistan. Meanwhile, Al-Qaeda continued to operate from along that border and operate through its affiliates across the world. And so shortly after taking office, I directed Leon Panetta, the director of the CIA, to make the killing or capture of bin Laden the top priority of our war against Al-Qaeda, even as we continued our broader efforts to disrupt, dismantle, and defeat his network. Then, last August, after years of painstaking work by our intelligence community, I was briefed on a possible lead to bin Laden. It was far from certain, and it took many months to run this thread to ground. I met repeatedly with my national security team as we developed more information about the possibility that we had located bin Laden hiding within a compound deep inside Pakistan. And finally, last week, I determined that we had enough intelligence to take action and authorized an operation to get Osama bin Laden and bring him to justice. Today, at my direction, the United States launched a targeted operation against that compound in Abbottabad, Pakistan. A small team of Americans carried out the operation with extraordinary courage and capability. No Americans were harmed. They took care to avoid civilian casualties. After a firefight, they killed Osama bin Laden and took custody of his body. For over 2 decades, bin Laden has been Al-Qaeda's leader and symbol, and has continued to plot attacks against our country and our friends and allies. The death of bin Laden marks the most significant achievement to date in our nation's effort to defeat Al-Qaeda. Yet his death does not mark the end of our effort.
There's no doubt that Al-Qaeda will continue to pursue attacks against us. We must, and we will, remain vigilant at home and abroad. As we do, we must also reaffirm that the United States is not and never will be at war with Islam. I've made clear, just as President Bush did shortly after 9/11, that our war is not against Islam. Bin Laden was not a Muslim leader. He was a mass murderer of Muslims. Indeed, Al-Qaeda has slaughtered scores of Muslims in many countries, including our own. So his demise should be welcomed by all who believe in peace and human dignity. Over the years, I've repeatedly made clear that we would take action within Pakistan if we knew where bin Laden was. That is what we've done. But it's important to note that our counterterrorism cooperation with Pakistan helped lead us to bin Laden and the compound where he was hiding. Indeed, bin Laden had declared war against Pakistan as well and ordered attacks against the Pakistani people. Tonight, I called President Zardari, and my team has also spoken with their Pakistani counterparts. They agree that this is a good and historic day for both of our nations. And going forward, it is essential that Pakistan continue to join us in the fight against Al-Qaeda and its affiliates. The American people did not choose this fight. It came to our shores and started with the senseless slaughter of our citizens. After nearly 10 years of service, struggle, and sacrifice, we know well the costs of war. These efforts weigh on me every time I, as Commander-in-Chief, have to sign a letter to a family that has lost a loved one, or look into the eyes of a service member who's been gravely wounded. So Americans understand the costs of war. Yet, as a country, we will never tolerate our security being threatened, nor stand idly by when our people have been killed. We will be relentless in defense of our citizens and our friends and allies. We will be true to the values that make us who we are. And on nights like this one, we can say to those families who have lost loved ones to Al-Qaeda's terror, justice has been done. Tonight we give thanks to the countless intelligence and counterterrorism professionals who've worked tirelessly to achieve this outcome. The American people do not see their work nor know their names, but tonight they feel the satisfaction of their work and the result of their pursuit of justice. We give thanks for the men who carried out this operation, for they exemplify the professionalism, patriotism, and unparalleled courage of those who serve our country. And they are part of a generation that has borne the heaviest share of the burden since that September day. Finally, let me say to the families who lost loved ones on 9/11 that we have never forgotten your loss, nor wavered in our commitment to see that we do whatever it takes to prevent another attack on our shores. And tonight, let us think back to the sense of unity that prevailed on 9/11. I know that it has at times frayed, yet today's achievement is a testament to the greatness of our country and the determination of the American people. The cause of securing our country is not complete, but tonight we are once again reminded that America can do whatever we set our mind to. That is the story of our history. Whether it's the pursuit of prosperity for our people, or the struggle for equality for all our citizens, our commitment to stand up for our values abroad, and our sacrifices to make the world a safer place. Let us remember that we can do these things not just because of wealth or power, but because of who we are. One nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. Thank you. May God bless you. And may God bless the United States of America. Như vậy là các bạn đã hiểu được tầm quan trọng và cái cách đánh trọng âm trong một câu rồi phải không ạ? Các bạn hãy thử tưởng tượng là nếu như mà chúng ta không phát âm trọng âm khi giao tiếp bằng tiếng Anh thì sẽ phiền toái như thế nào trong việc hiểu người khác và làm cho người khác hiểu mình. Chính vì thế, ngay từ hôm nay các bạn hãy bắt tay vào luyện tập cái phần